Chén cơm đi đâu? Chén rất là Nè chị. có giá. Đây là con má nè. Chỗ nào nghe ăn thử thưởng thức. Mực ơi mực bạn Có bạn vừa phải cho leo mình giống kìa như mực. ngon. Anh Trung đâu? Đây. Cơm, cơm tiêu. Lát vô quỷ hè để chứ ai. Một cơm cháo. Em ơi, cơm. Thịt nữa. Trời ơi. Đi vô trong kia ngồi ăn cũng không.